I mean, what we're doing, why are we doing it? Is really to make sure that we have a safe and effective product. And just an example, we understand what our products do in the body, you know, to do all the scientific studies. And this is one of the examples of the TR90 system that is for weight management. Và thật ra cái nghiên cứu về khoa học hồi nãy giúp bạn hiểu được rằng là hiểu được cái cơ chế hoạt động trong cơ thể của chúng ta, về nguồn gốc cũng như cái cách bảo vệ và vận hành nó. Và từ cái khoa học nghiên cứu đó chúng ta ra đời sản phẩm nó mang tên là TR90. Weight management or weight loss is very, very easy. Everybody can do it. Bạn sẽ thấy rằng bạn phải làm là gì, là ăn ít lại thôi. All you have to do is have one less bowl of phở. Và điều bạn chỉ cần làm, bạn giảm cân bằng cách bạn ăn ít một tô phở mỗi ngày. Right? Đúng không ạ? You all know that. Các bạn đều biết công thức. I know that. You know that. But it's human nature. It's very difficult to control. Và bạn biết, tôi biết, và tất cả con người đều biết. Nhưng mà cái điều khó khăn là làm sao bạn kiểm soát được cái việc giảm ăn uống đó. Yeah. So, and that's why sometimes we do need some help. And that's where hopefully our TR90 system is these 4 products help you to manage your weight. What we want to do, it's not to help you just lose weight. What we really want to do with this product system is to help you to lose weight and keep the weight there. Và cái sự khác biệt là đó lý do khi bạn có cần sự hỗ trợ từ bên ngoài, và đó là sự ra đời của sản phẩm TR90 với 4 thành phần sẽ giúp bạn không phải chỉ giúp bạn giảm cân, mà sau khi bạn giảm cân và giảm lấy được vóc dáng của bạn, bạn phải duy trì được nó lâu dài. Every weight system product, whether it's advertised in newspaper, I've seen it everywhere in every market, they all work. The problem is, as soon as you stop, the weight comes back. Và bạn thấy rằng trên rất nhiều báo chí, truyền thông, vân vân, bạn thấy rất nhiều quảng cáo về sản phẩm giảm cân và tất cả sản phẩm đó đều có hiệu quả. Nhưng điều có vấn đề đây là sau khi bạn ngưng sản phẩm lại thì bạn sẽ có hiện tượng quay trở lại trạng thái cũ. Yeah, and the reason we sort of know TR90 is slightly better than other systems is because we control some of the genes relating to weight, to fat, deposition. Và sự khác biệt của sản phẩm TR90 là chúng ta dựa trên khoa học biểu hiện gen, xác định được những cái gen mà liên quan đến việc kiểm soát hình thành tế bào mỡ trong cơ thể, những tích trữ mỡ trong cơ thể của các bạn. It's sort of interesting, right? Again, I'll go into non-scientific. When you were a 20-year-old, you can probably eat anything you want and not put on weight. Bạn thấy một điều rất tuyệt vời, không nói về mặt khoa học, là khi bạn 20 tuổi, bạn có ăn bất cứ thứ gì mà bạn không bị tăng cân. The reason is because at that age, your metabolic rate or your metabolism is far more efficient, and you can burn the calories very much quicker. Và một điều giải thích rất đơn giản là bởi vì lúc bạn còn trẻ thì cái cơ chế chuyển hóa năng lượng của bạn hoạt động ở cường độ cao và nó có thể chuyển hóa năng lượng rất nhanh và hiệu quả. But now, if you go 20 years later and you're older, you eat the same amount, I can guarantee you will put on weight. Nhưng mà 20 năm sau, khi bạn cũng ăn cùng lượng thức ăn, cùng với thành phần thức ăn đó, thì chắc chắn bạn sẽ tăng cân. And the reason is because the genes relating to what they were happening at 20 years old, they don't work so well when you are 20 years older. Và điều đó được giải thích là bởi vì biểu hiện gen, những gen liên quan mà hoạt động rất hiệu quả cách đây 20 năm, khi bạn lớn tuổi, hệ gen này không hoạt động tốt như ngày xưa nữa. So here's a study with TR90. When we fed people without using TR90, those are fat cells on the top right. Those fat cells are much bigger. Và đây là những nghiên cứu về khoa học gen của chúng ta để bạn thấy rằng hình ảnh trên cùng bên tay phải của bạn là tế bào mỡ, kích thước của nó không hề bị ảnh hưởng gì cả, nó vẫn to như bình thường. The reason why they're bigger is because they contain a lot of fat inside the cell. Và lý do tại sao cái tế bào nó phải to như vậy vì cái lượng mỡ bên trong sẽ tích trữ và lớn dần lên. Okay, and they have sort of the gene expression fingerprint in the one in the middle. Và cái tế bào mỡ ở phía hình trên cùng bên tay phải sẽ tương xứng với lại cái cột biểu hiện gen ở giữa mà các bạn thấy. Just to show you why they're bigger and why the gene expression is not good is because the left panel is from a person that's thin. Và điều đó giải thích cho bạn hiểu tại sao cái tế bào mỡ của những người lớn tuổi lại to và nó rất là nhiều mỡ. Nó khác với cái biểu hiện gen ở cột ngoài cùng bên tay trái của những người còn trẻ tuổi. So we take this fat person and give him TR90 for 3 months. Và chúng ta lấy những người bị thừa mỡ đó cho họ sử dụng TR90 sau 3 tháng. Then we measure him again and we see his gene expression all the way to the right looks very much like a thin person now. Và bạn thấy một điều là sau 3 tháng người đó sử dụng, chúng ta theo dõi biểu hiện gen của họ, bạn thấy rằng cái tế bào mỡ của họ sẽ nhỏ như hình ở bên dưới bên tay phải, và biểu hiện gen của họ là cột thứ 3, nó rất đồng nhất với lại cái hình biểu hiện gen của cột ngoài cùng bên tay trái khi họ còn trẻ.
And it's fat tissue. Now the fat cells are much smaller. Và chúng ta nhận thấy rằng tế bào mỡ trong người họ ngày nay nhỏ hơn rất nhiều. Okay, so that's why we know that TR90 works. And Và đó lý do tại sao chúng ta hiểu rằng TR90 hiệu quả. Và bên cạnh đó, we know you love, all Asians love eating. We know that. và chúng tôi đều biết rằng người châu Á của chúng ta rất thích ăn uống. I don't care whether you're Vietnamese, Thai, Malaysian, Singaporean, Filipinos, we all love eating. Và cho dù bạn là chủng tộc nào, người Việt Nam, người Thái, người Mã Lai, người Philippines, tất cả chúng ta đều yêu văn hóa ẩm thực. The challenge with the Asian diet is the fact that it's very carbohydrate heavy. Và cái vấn đề ở cái thói quen của người ăn uống ở Á Đông chúng ta là cái trong chế độ ăn của họ rất nhiều tinh bột. Carbohydrates, in general, your noodles, the rice, all that, they're carbohydrate, right? So the problem is with that, it becomes fat much easier than eating protein. Carbohydrate là những cái như là gạo, mì, vân vân. Đúng mà các bạn ăn tiêu thụ một lượng lớn, nó sẽ chuyển sang mỡ rất dễ dàng. And we know the love of eating is not the stomach, it's your brain that controls that. Và bạn sẽ khám phá ra một điều đó là việc bạn muốn ăn không phải là do dạ dày bạn muốn, mà do não bộ của bạn kích thích dạ dày bạn muốn ăn. It's a craving, Đó là right? cái cảm giác thèm ăn. So within the TR90 system, there's one product that I think is control. That one helps the brain to not think about food so much. Và bạn sẽ thấy là cái TR90 nó hiệu quả trong việc là có những cái thành phần giúp bạn kiểm soát cái hệ gen của bạn, mà kiểm soát được cái khả năng mà bạn thèm ăn. So if we change your brain a little bit, then you eat less, then it overall is another part of the diet that over time you develop, and that's why you can keep your weight off. Và khi cái hệ gen kiểm soát cái cảm giác thèm ăn trên não bộ của bạn được cải thiện, tức là bạn sẽ hình thành thói quen ăn ít dần, và theo một thời gian nó thành một thói quen mới cho bạn. Okay, it's great. So what happens, right? After 90 days, this is what happens. Your waist, you lose about 3 inches on average. Và đây những nghiên cứu mà sau 90 ngày bạn thấy rằng cái vòng eo của bạn sẽ giảm đi khoảng 3 inch. Your hip, about 2.5 in general, average. Vòng hông của bạn cũng sẽ giảm được khoảng 2,5 inch. Arm circumference gets smaller, Vòng tay của bạn cũng sẽ nhỏ lại. and the ankle also gets smaller. Và vòng mắt cá của bạn cũng vậy. Now, when you look at this, again, I know many companies, when they sell a weight management system, they're going to show you a very fat person, and then they show you a very thin person, right, after the product. You see those pictures, right, all the Và bạn time. thấy những kiểu quảng cáo trong truyền thống khi họ cho bạn xem hình một người rất mập, sau cho bạn xem hình sau đó một người đó rất ốm lại. I'm not going to show you that. What I'm going to tell you is really with the TR90 system, it's not so much in terms of getting on the scale and see how many pounds or how many kilos you lose. It's about how good you look. Và tôi muốn các bạn hiểu một điều rằng là TR90 không phải là giúp bạn đứng lên cái cân và xem bạn giảm được bao nhiêu ký, mà TR90 là một cái giải pháp tiếp cận trọn vẹn để bạn nhìn thấy rằng cơ thể bạn tuyệt vời hơn như thế nào sau đó. Because even for women, right, how good you look is very much related to your muscle. Bởi bạn hiểu được rằng ở phụ nữ của chúng ta, cái vóc dáng của bạn xinh đẹp như thế nào nó liên quan rất nhiều tới cái tỷ lệ về cơ bắp trong cơ thể của bạn. In weight management, you lose muscle, you lose shape. Và trong việc giảm cân, nếu bạn mất đi cơ bắp thì bạn sẽ mất đi vóc dáng. And that's the biggest difference between TR90 than any other system out there is that it doesn't make you lose your muscle, so you look good better. Và cái đó là sự khác biệt lớn nhất và rõ ràng nhất ở trong TR90 so với những chương trình khác trên bên ngoài thị trường, vì nó giúp bạn duy trì được cơ bắp và giữ được vóc dáng của bạn vẫn đẹp sau đó. So here's another product from AgeLOC, right? Again, I'll go back to referencing our professor's presentation. He talks about detoxification. Và đây là một cái sản phẩm thành tựu thứ hai của công nghệ AgeLOC mà tôi liên kết lại với phần chia sẻ của vị giáo sư khi nói về quy trình thanh lọc. When you talk about detoxification, immediately your brain goes to your liver because that's your major detoxifying organ. Và khi bạn nói về thanh lọc thì lập tức não bộ của bạn sẽ liên tưởng đến lá gan, vì đó là nơi mà cái quy trình thanh lọc diễn ra mạnh mẽ nhất. But for us, it's actually more than that. It's actually about purifying every cell in the body, including the liver cell. Nhưng mà cái điều tuyệt vời của chúng ta là chúng ta không phải chỉ tập trung ở cái việc thanh lọc ở lá gan, mà tập trung thanh lọc ở mọi tế bào trong cơ thể của chúng ta. And he also bring out a little thing that's called the mitochondria, right? Và hồi nãy ông cũng nói về một cái phần nhỏ khi nói về mitochondria phẩm mật, khi mà những cái ti thể. And he shows you how the ATP is being generated. Và ông nói về cái ATP làm sao nó được hình thành nên, phải không ạ? So that's the energy. If the cell doesn't have that kind of energy, it doesn't work. Và đó là những cách thức hình thành được năng lượng. Và nếu không có nguồn năng lượng đó thì tế bào bạn không hoạt động tối ưu được. But he also shows you
during that generation of that energy, it's not 100% efficient. It's only about 90%, 95%. It also makes free radicals. Và ông cũng cho các bạn hiểu một điều rằng là cái quy trình hình thành năng lượng đó không phải lúc nào cũng là hoàn hảo, chỉ được khoảng 90-95%, và thường trong quy trình đó sẽ sản sinh ra nhiều góc tự do, phải không ạ? So if those free radicals are not removed, actually it feeds back. We call it in scientific terms. It feeds back and make the mitochondria less efficient engine. Và trong cái nghiên cứu khoa học, các bạn cũng sẽ hiểu được rằng là khi những gốc tự do này không được đào thải khỏi cơ thể, không được trung hòa, thì nó sẽ tấn công ngược lại và khiến cho cái quy trình hình thành năng lượng của ti thể bị giảm hiệu quả đi, phải không ạ? I'll use your motorbike here as an example. Why do you think all your motorbikes have an exhaust system? Và các bạn sẽ là lấy ví dụ về cái hệ thống xe máy của chúng ta, tại sao các bạn lại có cái hệ thống lọc không? Because Ống xả. yeah, because all your petrol, you call it gas, or in America we call it gas, but in England you call it petrol. The fuel that you put inside the motorbike, if your motorbike is perfect, it should convert 100%. You don't need the exhaust system. Lấy ví dụ, khi mà bạn bơm xăng vào xe của mình và sau khi bạn hoạt động, thì đúng ra là nếu cơ chế hoạt động tốt, bạn không cần ống xả, và nó phải được tái sử dụng toàn bộ năng lượng đó. Nhưng tại sao bạn cần ống xả? But it's not. There's no 100% perfect engine. Thì bạn hiểu là cái cơ chế của bộ máy trên xe ô tô là không phải là hoàn hảo, không phải 100%. And that's why you need the exhaust to get rid of those free radicals, right? Và đó lý do bạn cần cái ống xả để xả ra những cái chất thải bên trong xe, phải không ạ? And that's why you have to change your oil every 3,000 miles or 5,000 km or whatever, right? Và đó lý do bạn phải thay cái hệ thống thay nhớt của mình mỗi 3.000 cây số vân vân, phải không ạ? So it's the same thing with this product. You think of it as the thing. It does two things. It makes the mitochondria more efficient because it detoxifies or it takes away not just free radicals but other things as well. So when it takes away that, it makes more energy. When it makes more energy, it can detoxify better. It's 1-2. Và nếu bạn hiểu được là cái vòng luẩn quẩn này, khi mà tại sao một cái tế bào của bạn được hoạt động tối ưu, đúng không ạ? Thì toàn bộ những cái chất thải cũng như là gốc tự do sẽ được đào thải ra khỏi cơ thể của bạn, và chính cái việc đào thải đó sẽ giúp cho tế bào của bạn hấp thụ năng lượng tốt hơn, và năng lượng tốt hơn là giúp bạn đào thải tốt hơn, và quy trình nó cứ lặp đi lặp lại như vậy. So when you do that, your cells feel young, and when they all feel young, your body feels young, and when the body feels young, you feel young. Và khi một cái tế bào của bạn được cảm giác là trẻ trung, khỏe mạnh, thì cái hệ nội tạng của bạn sẽ khỏe mạnh và cơ thể của bạn sẽ khỏe mạnh. So here's another, the latest Yspan product we have from AgeLOC technology. And this one, we designed it rather than focusing on one aspect of aging, like R squared, which is purifying and detoxifying, and ATP generation. This one is more about the whole body, about the other systems. Remember the orchestra? R squared takes care of, maybe I'll say, the violin section. Yspan takes care of the whole orchestra now. Đây là một sản phẩm hiện đại và mới nhất của New Skin là AgeLOC Yspan. Và chỉ một điều là khác biệt với lại Bình Phương chỉ tập trung vào khía cạnh về năng lượng và thanh lọc, thì Yspan tập trung một cái diện rất là rộng trên khắp cơ thể của bạn. Lấy ví dụ như hình ảnh trong cái đoạn bài hòa nhạc hồi nãy, đúng không ạ? Có lẽ Bình Phương tập trung vào chơi violin, nhưng mà Yspan sẽ kiểm soát cả một cái dàn nhạc của các bạn 100 người. I don't want to spend too much time on this. Maybe tonight I'll do something more. But here, for you, the Yspan is our latest AgeLOC product, and there's just too much science to go into. Và tôi sẽ không nói nhiều về Yspan ngày hôm nay, giúp các bạn hiểu đây là sản phẩm hiện đại nhất, và tối nay tôi sẽ chia sẻ nhiều hơn cho các bạn. Okay, we still want to make all of you look really pretty, right? Và chúng tôi thật sự vẫn muốn giúp các bạn không chỉ khỏe mạnh mà thật sự có nhìn trẻ trung từ bên ngoài. So this second product is AgeLOC Me. So you use your smartphone, and we know 100% of you have a smartphone, so we can ask you some questions. With those answers, with this AgeLOC Me, we give you those 5 cartridges. Và đây là thiết bị hiện đại nhất và thiết bị sản xuất mỹ phẩm cho bạn. Khi mà bạn dùng cái điện thoại di động của bạn mà tôi đảm bảo rằng 100% chúng ta đều có. Rồi trên thiết bị thông minh đó bạn đánh giá lên cái mỹ phẩm của bạn, và chúng ta sẽ có 5 cái khay mỹ phẩm được sản xuất cho riêng bạn. So when you take the 5 cartridges, you put it inside. Và khi bạn có 5 cái khay mỹ phẩm đó và bạn được đặt vào trong thiết bị này. And then when you close the lid, và khi bạn đóng cái nắp nó lại, you put your hand underneath. Và bạn đặt tay của bạn bên dưới nó. Bạn đặt tay của bạn bên dưới nó. Does it come up? Yeah. Great. Tuyệt vời không ạ? The thing is, you notice, the hand doesn't touch the product anytime until it gives it to you.
Và bạn sẽ hiểu được một điều thế nào là cái tính vệ sinh khi mà bàn tay của bạn không hề đụng tới mỹ phẩm cho tới khi lúc bạn sử dụng thì mỹ phẩm được đưa đến bàn tay của bạn. With any skincare product, right, when you put it into a jar, you open the lid and you put your dirty fingers inside to get the cream, right? Và bạn thấy rằng trong cái phương pháp truyền thống khi bạn lấy mỹ phẩm cho dù đựng trong bất cứ một cái loại lọ nào và dùng tay bạn móc vào nó, đó là một ít mỹ phẩm đều rất là bẩn. And you think your fingers are clean? Oh, it's very clean. I wash it. No, it's never clean. Và bạn nghĩ rằng bàn tay của bạn đã sạch rồi, rửa tay rồi, nhưng mà nó không bao giờ sạch cả. It's very difficult. It never. It always have some bacteria. And when you put it in 2 or 3 times, that jar becomes contaminated. Và tay bạn sẽ luôn luôn có vi khuẩn và chỉ sau vài 3 lần bạn chạm vào mỹ phẩm của bạn thì nó sẽ bị nhiễm bẩn hoàn toàn. So this machine keeps all your skincare products fresh and hygienic. Gọi là thiết bị mà giữ toàn bộ mỹ phẩm của bạn luôn luôn mới và luôn luôn là vệ sinh nhất. We have many cartridges, over 30 cartridges you can choose from. Và chúng ta có nhiều loại cái khay mỹ phẩm cho nhiều loại da khác nhau. I know a 20-year-old will not want something that a 50-year-old person want. They can choose. Vì tôi biết rằng những người phụ nữ 20 tuổi sẽ không muốn dùng mỹ phẩm của những người phụ nữ 50 tuổi. Họ có thể lựa chọn. I know in general Asians don't have as many wrinkles and lines as Caucasian women. Và chúng tôi cũng biết rằng ở người Đông Á Đông của chúng ta không có nhiều những nếp nhăn ở vùng mắt hay là vùng trán giống như những người ở châu Âu. So if you want a more even complexion, you can choose the type of cartridges that you want, whereas a Caucasian woman would choose different cartridges. Và điều đó có nghĩa là bạn sẽ chọn loại mỹ phẩm mà giúp bạn phục hồi làn da của riêng bạn, khác loại mỹ phẩm mà người châu Âu sẽ chọn cho họ. So this is all about customization. You can finally, with this machine, you yourself, you can choose what you want. Và đó là một trong những cái khám phá bạn sẽ được thiết kế mỹ phẩm cho riêng bạn theo cách mà bạn muốn. So, and all these ingredients are fresh, and this machine is special because it gives you that special droplet. When you came out, you cannot see it, but under the microscope, okay, you can see it forms this what we call the micro layer droplet. Ok, điều mà bạn sẽ tuyệt vời là trong cái 5 cái khay mỹ phẩm sẽ có 3 cái ngăn để sản xuất những loại siêu serum cho bạn, và bạn không thấy bằng mắt thường, chỉ dưới kính hiển vi bạn mới thấy được là cái sự hoàn thiện của nó, được gọi là cái công nghệ về sóng đa tầng ở bên dưới. And with this new technology, what happens is that all those active ingredients can go into your skin 3 times better than you mixing it with your hands. Và với công nghệ phối hợp như vậy, khi mà mỹ phẩm được sản xuất ra sẽ tăng cái lượng thẩm thấu lên gấp 3 lần so với việc là bạn bôi bằng tay từng lớp một. So what, right? It goes to skin. All right, great. What does it do anything? Our clinical studies show everything over 12 weeks with this special skincare cream. The clinical study shows the lines and wrinkles are better, skin spots are lighter, and they're not so evident, and your face looks brighter. Và đây những kết quả nghiên cứu sau nhiều tuần sử dụng 12 tuần, bạn thấy rằng là những nghiên cứu lâm sàng đã thấy được rằng là cái tỷ lệ về nếp nhăn của bạn cũng như là cái đường hằn của bạn sẽ giảm hẳn, và cái sắc tố da cũng sẽ mờ đi, và cái độ sáng bóng trên da của bạn sẽ tăng lên đáng kể. So it works. So overall, over the last, we came up with AgeLOC maybe when was it? 2009. Yeah, the first time that we came up with this new technology and how we look and develop our products. So you can see both on the skincare side and on the supplement side, we have launched many products using this new technology, and I think we have proven that they work. That's the important thing. In new skin, perhaps our science, the reason why we do all this product innovation, it's coming down to this particular phrase. We don't say what we say. Okay? We are hoping that with AgeLOC technology and everything that we do what we say. That's the difference. Và nếu bạn lưu ý trong cái tiến trình phát triển của khoa học AgeLOC bắt đầu từ năm 2009 khi mà sản phẩm đầu tiên được ra đời, và chúng ta thấy được rằng là sản phẩm của New Skin về công nghệ AgeLOC không chỉ tập trung về giúp bạn trẻ hóa từ bên ngoài về mỹ phẩm hoặc là những sản phẩm bổ sung bên trong giúp bạn duy trì trạng thái trẻ trung, mà chúng ta thấy được rằng là chúng ta sẽ tiếp tục ra đời những sản phẩm mới hơn nữa trong tương lai. Và điều đó chứng minh một điều rằng là New Skin không chỉ nói điều mà New Skin nói, mà New Skin sẽ hy vọng sẽ thông qua công nghệ AgeLOC sẽ thực hành những gì mà mình đã nói. And then this is not the end, it's just the beginning, because you may notice that there's a photograph of another new product that perhaps in about 12 months we are going to launch it globally.
Và đó không phải chỉ là, và công nghệ AgeLOC đến đây không phải chỉ là điểm kết thúc mà chỉ là một điểm khởi đầu. Và bạn sẽ thấy rằng là còn những cái ô trống mà chúng ta sẽ thấy rằng trong vòng 12 tháng tiếp theo một sản phẩm tuyệt vời nữa sẽ được tung ra trên toàn cầu. So, I mean, I'm hoping with the professors, their incredible wisdom and what they're doing on the scientific evaluation of functional foods, health supplements here, and producing that great book listing all the products available in Vietnam, right? And we in New Skin, we are sort of making a small contribution to the Vietnam market and to all of you to really, at the end of the day, in English, we would like to say in New Skin, is to discover the best you. Và với sự chia sẻ tuyệt vời của hai vị giáo sư sáng nay, cũng như là với cái sự thông thái của các ông trong nhiều năm và cái sự chia sẻ, chúng tôi thấy được rằng là với cái sự ra đời của những cái thực phẩm chức năng về dược điểm như vậy, về sách như vậy, sẽ giúp thì New Skin chúng ta với công nghệ AgeLOC, với sự đóng góp, hy vọng rằng với sự đóng góp nhỏ nhoi của chúng ta sẽ giúp cho cái thị trường Việt Nam cũng như cái xã hội Việt Nam được tốt hơn, được khỏe trẻ hơn. And that's perhaps why we continue to innovate with our product. Và đó là lý do tại sao chúng ta liên tục cải tiến sản phẩm của chúng ta. So thank you very much for listening. Cảm ơn các bạn cho sự lắng nghe. Thank you, Dr. Joshep Chang, for your very wonderful sharing.